Quý vị và các bạn thân mến, chắc trong chúng ta đã nhiều người từng nghe và biết đến nữ thi sĩ Xuân Quỳnh, sinh năm 1942, mất năm 1988. Với rất nhiều bài thơ nổi tiếng như Thuyền và Biển, Sóng, Thơ tình cuối mùa thu, Tiếng gà trưa, vân vân. Bà đã được nhà nước Việt Nam truy tặng giải thưởng nhà nước và giải thưởng Hồ Chí Minh vì những thành tựu cho nền văn học nước nhà. Thơ Xuân Quỳnh luôn có vị thế đáng trân trọng trong lòng độc giả qua các thế hệ, bởi nó không chỉ hay và đẹp qua từng ý thơ, tình thơ, qua từng con chữ, mà hồn thơ Xuân Quỳnh thật giản dị mà triết lý thẳm sâu, lay thức vào những góc khuất lòng người. Trong số các tác phẩm của Xuân Quỳnh, bài thơ Tự Hát được đánh giá là một trong những thi phẩm hay, rất đàn bà và thật đậm chất Xuân Quỳnh. Kênh Cùng Bạn Đọc Sách xin được gửi tới các bạn bài thơ này qua sự thể hiện của nghệ sĩ ưu tú Kim Dung. Nghệ sĩ ưu tú Kim Dung là một trong số những người rất yêu mê thơ Xuân Quỳnh. Bà đã thể hiện nhiều thi phẩm của nhà thơ Xuân Quỳnh. Bài thơ Tự Hát được nghệ sĩ ưu tú Kim Dung thể hiện khi ở tuổi 77, nhưng giọng ngâm vẫn rất trẻ trung và sâu lắng. Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức. Bài thơ Tự Hát của tác giả Xuân Quỳnh. Chả dại gì em ước nó bằng vàng, trái tim em anh đã từng biết đây. Anh là người coi thường của cải, nên nếu cần anh ban nó đi ngay. Em cũng không mong nó giống mặt trời, vì sẽ tắt khi bóng chiều đổ xuống. Lại mình anh với đêm dài câm lặng, mà lòng anh xa cách với lòng em. Em trở về đúng nghĩa trái tim, biết làm sông những hồng cầu đã chết, biết lấy lại những gì đã mất, biết rút gần khoảng cách của yêu tin. Em trở về đúng nghĩa trái tim em, biết khao khát những điều anh mơ ước, biết xúc động qua nhiều nhận thức, biết yêu anh và biết được anh yêu. Mùa thu nay sao bão giông nhiều, những cửa sổ con tàu chẳng đóng, dải đồng hoang và đại ngàn tối sẫm, em lạc loài giữa sâu thẳm rừng anh. Em lo âu trước xa tắp đường mình, trái tim đập những điều không thể nói, trái tim đập cồn cào cơn đói, ngọn lửa nào lẻ loi giữa cô đơn. Em trở về đúng nghĩa trái tim em, là máu thịt đời thường ai chẳng có, cũng ngừng đập lúc cuộc đời không còn nữa, nhưng biết yêu anh cả khi chết đi rồi. Quý vị và các bạn vừa theo dõi nghệ sĩ ưu tú Kim Dung thể hiện bài thơ Tự Hát của nữ thi sĩ Xuân Quỳnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý lắng nghe. Còn rất nhiều điều thú vị và bổ ích nữa
đang chờ đón các bạn tại kênh Cùng Bạn Đọc Sách trên YouTube. Để kịp thời cập nhật, mời các bạn cùng đăng ký theo dõi kênh Cùng Bạn Đọc Sách. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.